Như vậy, hơn một tuần sau khi Ukraine tuyên bố giành lại làng chiến lược Robotyne, vùng Zaporizhia, các nguồn tin chính thức của Nga đã xác nhận quân đội nước này đã rút khỏi ngôi làng này. Quân đội Nga đã rút lui chiến thuật khỏi làng Robotyne bởi vì việc cố thủ ở đó lúc này là vô nghĩa. Do vậy, quân Nga đã rút về phía các quả đồi. Ông Evgeny Balitsky, quan chức trong chính quyền Zaporizhia do Nga bổ nhiệm ở miền nam Ukraine ngày 6 tháng 9 tuyên bố. Trước đó, Nga quyết giữ Robotyne vì nó án ngữ trên con đường huyết mạch hướng đến Tomak, nơi được coi là căn cứ chiến lược của họ. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ, nếu vượt qua được Robotyne, quân đội Ukraine có thể hoạt động bên ngoài các khu vực mà Nga bố trí mìn dày đặc nhất. Phía Mỹ cho rằng việc Ukraine giành lại Robotyne cho thấy rằng họ đã thành công trong việc chọc thủng phòng tuyến này để tiến sâu hơn vào hậu phương.